Hello, xin chào tất cả các tình yêu. Cả nhà ơi, hôm nay quê hương Phổ Yên Thái Nguyên em là Phổ Yên lên được thành phố rồi. Hôm nay đi ra đây là thật là tuyệt vời. Toàn đấy là rất là nhiều người mà mọi người ai cũng vui vẻ, tươi trẻ, yêu đời. Cứ cười ô na ná mà sướng hết thằng người cơ. Bởi vì là thực ra là Xuân Công em hơn 40 tuổi đời rồi. Bây giờ Phổ Yên em mới được lên thành phố. Mà ngày hôm nay là thành phố phát triển và hội nhập. Nó là tuyệt vời của một cuộc đời. Mà thậm chí là đời mình, là đời con mình và đời cháu mình, và sau còn đời chắt chút của mình nữa. Ôi toàn là ân tình thôi. Dù ai đi ngược về xuôi nhớ ngày hôm nay là quê hương Phổ Yên lên thành phố rồi. Mà là nhớ là Phổ Yên Thái Nguyên là búp trà xanh là to bằng nón chuối. Tuyệt vời của một cuộc đời. Hôm nay đến đây là toàn những người yêu đời và những người yêu thành phố Phổ Yên thôi. Tuyệt vời lắm. Hôm nay là hữu duyên gặp được anh bạn đây là lại muốn gọi là có một chút phỏng vấn Xuân Công một tí, là Xuân Công cũng lên đây. Xin gửi đến tình cảm của một người Phổ Yên, gửi đến tất cả quý vị khán giả ở gần ở xa, bà con cô bác ở Bắc Trung Nam đều được sức khỏe, yêu đời và nhớ rằng yêu đất nước Việt Nam mình và yêu thành phố Phổ Yên là một nơi tuyệt vời đáng để dáng sống đấy ạ. Quá là đẹp luôn cơ. Ôi là ra hôm nay ra đây phải nói là nào thì hát, nào thì ca, nào người thì đi lại thiết tha yêu đời. Quá là tuyệt vời. Yêu mọi người lắm cả các tình yêu ơi. Ôi trời ơi đấy. Đấy cháu nhỏ này, trẻ thì mạnh khỏe, già thì mạnh khỏe, mà trẻ thì bình an. Mọi thứ hôm nay đến đây là phải nói là quá là tuyệt vời. Không biết tả như thế nào cả. Đấy. Mà một đất nước đang hội nhập và phát triển như này, quê hương Phổ Yên Thái Nguyên nơi Xuân Công sinh ra và lớn lên ở tại đây. Mong rằng là càng ngày kinh tế phát triển và đường xá mọi thứ đều phát triển. Nói chung là theo Đảng và Chính phủ như vậy là tuyệt vời rồi. Bản thân em là thấy là rất tuyệt vời rồi. Chúc cho mọi người nhà hạnh phúc, an khang, mà chuẩn bị còn có 3 tháng nữa là Tết đến xuân sang là cứ khỏe như trâu trọi. Thế là được rồi, sướng hết thằng người rồi nha. Ô thôi quay thế thôi nhỉ, phải không? Ok. Hôm nay em sướng quá trời. Em đến thành phố tuyệt vời Phổ Yên. Ôi giời ơi, đến đây em thấy mọi người vui vẻ, ấm áp, tươi cười, hân hoan. Ôi nó sướng quá các bác ơi. Tí nữa là pháo nó nổ nha. Cái gì nó nổ nha? Pháo hoa nó nổ, Phổ Yên năm thành phố rồi.